xây tương thân tình trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng nhau họp mặt, quyết noi theo đường Phật giáo Hoàng Dương. Đây là chương trình Sống Đời Sống Phật được thu hình trên băng tần 57.8 Galaxy 19 đài ABC. Nhật Tường xin thân ái kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, Đại Đức Thích Anh Minh sẽ tiếp tục giảng chúng ta những đề tài rất là cần thiết trong đời sống của chúng ta, và hy vọng qua chương trình này, đời sống tâm linh chúng ta càng ngày càng được tăng trưởng hơn, Bồ Đề Tâm chúng ta sẽ được kiên cố hơn. Và giờ đây Nhật Tường kính mời quý vị lắng lòng đón nhận lời thuyết pháp có năng lực thanh tịnh của Đại Đức Thích Anh Minh. Nam mô Di Đà Phật. Chúng con kính chào thầy. Di Đà Phật, chào những cái. Di Đà Phật. Và trước khi con cung thỉnh thầy giảng pháp thì hôm nay thầy cũng mới vừa dạy xong một cái buổi Phật pháp tại chùa Diệu Pháp. Thì thầy có những gì thầy muốn chia sẻ với người tham gia chương trình hôm nay hay không? It's like I always say, the group of people that I work with, they're great people, and that the beauty about it is that whatever I talk to and whatever I explain to them, they almost immediately understand it right away, and that's what makes me really happy is the fact that I can explain to them very, very simply, and in a way that they can apply it in their life. And what's even better is when I ask them to review it, they know exactly what to talk about. Not just that, but they can give me an example of it. So that makes me happy. Như vậy là con nghĩ là đây là một cái sự làm nhỏ nhỏ mà cái thành công nó rất là lớn trong cái bước đường, trên cái phương diện mà là people apply it to their life. You know, that's the main thing of it. Yeah. No, it's the start of something great. Yeah. Okay. I believe that it's going to be it's going to lead to something greater in the future. Dạ, kính thưa quý vị, thì thầy rất là vui là trong buổi Phật pháp của thầy thì những người đến dự khóa tu hoàn toàn ai cũng rất là hoan hỷ, và mọi người rất là hiểu, coi như rất là tốt, rất là hoan hỷ, và những gì thầy dạy người ta đều hiểu hết, và chẳng những hiểu mà người ta còn áp dụng ra vào cuộc sống của mà những người mà được thầy giảng dạy dùng những cái lời dạy đó áp dụng vào cuộc sống của mình. Cho nên thầy thấy thì thầy rất là hoan hỷ và thầy rất là vui qua cái sự mà những gì thầy đã tiến hành trong cái khóa Phật pháp dạy bằng tiếng Anh tại chùa Diệu Pháp này, và mọi chi tiết về buổi Phật pháp này giảng dạy bằng tiếng Anh cho tất cả mọi lứa tuổi, không phải chỉ cho trẻ em, người trung bình hoặc là những người lớn, hay ai muốn học Phật pháp bằng tiếng Anh, xin quý vị vui lòng liên lạc về chùa Diệu Pháp ở số điện thoại là 626 614 0566 626 614 0566. Và giờ đây Nhật Tường kính mời quý vị lắng lòng theo dõi bài pháp của Đại Đức Thích Anh Minh. Nam mô Di Đà Phật. Kính bạch thầy, giờ này đạo tràng đã được thanh tịnh, chúng con cung thỉnh thầy giảng dạy cho chúng con bài pháp. Di Đà Phật. Just to go a little bit more about the effort here, or the energy or the will that's within inside the mind. So you always heard the saying, it goes, if there's a will, there's a way. That meaning that whatever is it your purpose, whatever is it that you want, if you have the energy or the will behind it, there's always a way to achieve it. Say, for example, when you're a little kid and you want that toy from your parents, you will ask them one question, they would say no. And then you'll find another question, they'll say no. But then you keep on asking, and you find different ways to ask until you get that final yes. In sales, it's the same way. You might pitch a sale to someone, the client might listen to it, they might give you an excuse or somewhat because they're not really sure what they want to buy, and they might say no, but then if a trained, good salesperson will keep on asking a different way to get that final yes. Here, the effort, the purpose for you is to free yourself from the suffering that you have inside your mind. The effort here is to keep your mind always on target. Your mind is always going to jump. That is the purpose of the mind. If the untrained mind, the mind is going to jump from point A to point B, back to point A, back to point B. That's the purpose of the mind. That is the nature of the mind, can I say. The nature of the mind here is going to jump from point A to point B. The effort here is to make sure when you're at A, it stays at A. That's the effort, is to grab hold of the mind and hold it down while it's still fighting against you. And your body is going to react. Because why? Your mind, its nature is jump from point A to point B. The minute you start to grab hold of it, and you're meditating, you're grabbing hold of your mind, your body is going to have an adverse effect of it. How so? Your back's going to hurt. Your leg's going to get numb. Your shoulder's going to ache. It's all natural. It's because the mind is all of a sudden it's going, whoa, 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 whoa.
I've never experienced this before. The exact same way when you start running. When you start running, your body's going to be sore because like, whoa, I've never had this type of movement before. What's going on? Therefore, it's sore because the muscle is not used to it. The mind is the same way. The mind it's so used to going from point A to point B, back to point A, back to point B. It's jumping around. But when you start to grab hold of it and hold it down, it's going to affect the body. The body's going to ache, sore, it's going to be numb, everything. But the energy here, the will, the perseverance of it is to when, in spite of all the pain, everything that's going at you, you're still in line with what you're doing. You're still in line with committing yourself to the major purpose that you have committed to yourself in the first base of spiritual power, which is the intention, the motivation. So the effort here is to always keep on going despite the pain that you'll feel within the mind, but most importantly, the pain that you feel within the physical body. And let me let Anita translate this part first before I can continue on with the consciousness, the mind, or the thought of the mind. Dạ Phật, dạ chúng con cảm ơn Thầy. Kính thưa quý vị, để khai thác thêm những gì Thầy giảng về tinh tấn như ý túc, thì ở đây thì khi mà Thầy nói, chúng ta nếu có một cái quyết tâm, và quyết tâm là một cái sự việc vì mà chúng ta không bao giờ nản chí tâm mà bền vững, thì từ từ ý nguyện của chúng ta sẽ được thành công. Một cậu bé mà muốn một cái món đồ chơi mà cái người lớn nói là không, thì cậu bé sẽ tìm cách này, cách kia, cách nọ, làm đủ trò hết. Đến chừng nào người lớn cho nói được thì cậu bé đã thành công. Khi mà mình trong cái vấn đề mà ở trên là mà thương mại cũng gì, mình bán một cái món hàng gì, cái người khách hàng nói không, người không muốn mua, nhưng mà đủ cách để mà mình làm cho, mình nói làm sao mà thuyết phục được khách hàng. Đến chừng nào khách hàng nói chữ yes, đó là thành công. Thú vị, thì giải thoát ơi, đằng này á, thì Thầy muốn nói đây là như thế nào? Giải thoát cái sự khổ đau ở nơi tâm, chúng ta cần phải có cái sự tinh tấn như ý túc. Và cái sự tinh tấn như ý túc này là một cái điều mà chúng ta luôn luôn cần phải cố gắng tinh tấn, không bao giờ ngừng nghỉ hết. Cái điểm ở đây là chúng ta huấn luyện của tâm của chúng ta dừng ở lại một chỗ, không có để cho nó liên tục vọng tưởng. Tại vì cái tính chất của cái tâm bình thường của một con người là liên tục chạy nhảy từ điểm A đến điểm B, đến điểm C đến điểm T, không ngừng. Cái điểm ở đây là mình phải làm sao tu tập thiền quán chiếu hơi thở bằng tất cả những phương pháp mà Thầy Đức Phật đã dạy cho chúng ta, để chúng ta theo dõi và để tâm càng lắng dịu xuống, thì chúng ta thấy điểm A là nó ở nơi điểm A, và điểm B nó ở nơi điểm B, không có chạy nhảy. Cái chỗ đó, cái chỗ này. Tại khi mà chúng ta làm được như vậy, thì Thầy nói đối với những người mà mới mà thực tập thiền định thiền quán như vậy, mà khi chúng ta điều phục được cái tâm, quán chiếu theo hơi thở bằng những phương pháp Đức Phật dạy, thì có nhiều khi cái cơ thể của mình cảm thấy là cái chân nó bị tê, cái lưng nó bị đau. Tại cái tâm mình nói wow, nào giờ tôi đâu có bị mà quen với cái điều này, tự nhiên bây giờ ông bắt tôi phải làm gì? Thú quý vị, tại vì cái cơ thể mình đã sống quen với cái tập quán mấy mươi năm nay là như vậy. Nhưng mà hôm nay mình bắt đầu mình tu tập theo lời dạy của Đức Phật, làm cuộc sống mình cải thiện, đi vào đời sống mới, thì nó một phần thay đổi. Nó làm cho mình có khi mình bị hơi, cơ thể mình phản ứng một chút định cũng vậy. Và cái sự chạy nhảy nó cũng vậy, nó cũng làm cho cơ thể mình vậy. Thì trở lại cái điểm mà Thầy muốn nói đây như thế nào? Từ điểm A đến điểm B đến điểm C là cái tánh chất bình thường của cái tâm. Muốn nắm bắt cái tâm đó, nắm bắt ở đây là chúng ta quán chiếu và điều phục cái tâm đó, đừng cho cái sự vọng tưởng tán loạn liên tục xảy ra ở nơi mình. Thì mình phải cần có cái sự tinh tấn. Mà cái sự tinh tấn đó nó đến, có nhiều khi mà có thể làm cho cơ thể mình đau đớn. Nhưng mà đau đớn ở đây rồi từ từ nó sẽ quen. Nhưng chúng ta cần phải điều phục cái tâm của mình, cần phải làm cho tâm của mình nó lắng chiếu. Tất cả những cái đau đớn đó cơ thể xảy ra như mình. Nhưng mà Thầy muốn nhắc chúng ta một điều, chúng ta vẫn đang ở trong cái inline, tức là trong cái hàng ngũ để hướng đến cái sự giải thoát, giác ngộ. Cho nên mặc dù có những cái phản ứng này, những cái phản ứng nọ, nhưng mà chúng ta không ngừng tinh tấn nỗ lực tu tập, thì như vậy thì chúng ta nhất định sẽ đạt được những cái mục đích mà chúng ta muốn, tức là tinh tấn như ý túc. Dạ, Di Đà Phật, thì còn khoảng chừng 1 phút mấy, Thầy cứ tiếp tục Thầy giảng. Di Đà Phật, thưa Thầy. Di Đà Phật. The third one is concentration of consciousness. Now,
before I go into concentration of consciousness first, you have to understand what consciousness is. Consciousness here is there's two parts you have to understand. The differences between consciousness and a soul. A soul here, say for example other religions talk about the soul. To have a soul or to have a self basically means there's a sense of permanency. But the Buddha taught the laws of impermanence, means things constantly change. So therefore in Buddhism, we do not believe in the soul. We believe in consciousness. Now, before I continue further, because this itself will take up a lot of time, I would like to let the commercial continue before we continue to the next part. You get my curiosity spike up now between the soul and the consciousness. Yes. Okay. Di Đà Phật và kính mời quý vị quan hãy đừng rời khỏi màn ảnh, chương trình sẽ trở lại sau phần thông tin thương mại của đài. Xây tương thân